Phùng Thiệu Phong bất ngờ đến dự tiệc sinh nhật của Triệu Lệ Dĩnh. Đêm hôm ấy, bầu trời Bắc Kinh phủ một màu xanh thẫm, gió se lạnh nhưng không quá khắc nghiệt, đủ để những ánh đèn đường trở nên lung linh hơn. Trong một khách sạn sang trọng giữa trung tâm thành phố, buổi tiệc sinh nhật của Triệu Lệ Dĩnh được tổ chức ấm cúng nhưng không kém phần xa hoa. Cô mặc chiếc váy dài màu trắng ngọc, điểm xuyết vài hạt pha lê sáng lấp lánh, mái tóc buông nhẹ sau vai, gương mặt trang điểm tinh tế, nụ cười dịu dàng luôn thường trực trên môi. Bạn bè, đồng nghiệp, ekip đều có mặt, ai nấy đều muốn gửi lời chúc mừng đến nữ thần màn ảnh. Sau bao năm cống hiến cho nghệ thuật, Triệu Lệ Dĩnh hôm nay rạng rỡ, nhưng trong sâu thẳm vẫn có một khoảng trống âm ỉ. Bởi lẽ, có một người mà cô nghĩ sẽ không bao giờ xuất hiện nữa, người từng cùng cô đi qua những năm tháng ngọt ngào lẫn bão giông, Phùng Thiệu Phong. Giữa lúc tiếng nhạc vang lên, bánh kem 5 tầng được đẩy ra, mọi người hô vang chúc mừng sinh nhật Triệu Lệ Dĩnh. Cô khẽ khép mi mắt, ước nguyện trong lặng lẽ, nhưng khi mở mắt ra, ánh nhìn của cô bỗng khựng lại. Ở cánh cửa cuối khán phòng, một bóng dáng quen thuộc xuất hiện, người đàn ông mặc vest đen, dáng cao gầy, gương mặt vẫn điềm đạm và lịch thiệp. Cả hội trường xôn xao, máy ảnh lóe sáng liên tục, những tiếng thì thầm ngỡ ngàng lan khắp nơi. Ai cũng biết mối quan hệ của hai người đã dừng lại từ lâu, việc anh xuất hiện trong buổi tiệc này chẳng khác nào một cơn địa chấn nhỏ trong giới giải trí. Triệu Lệ Dĩnh đứng sững trên sân khấu, đôi mắt mở to, cô không tin mình nhìn nhầm. Phùng Thiệu Phong bước chậm rãi đến gần, ánh mắt anh không rời khỏi cô dù chỉ một giây. Trong ánh nhìn ấy, vừa có sự dịu dàng, vừa có chút day dứt, lại như mang cả một trời thương nhớ. Anh dừng lại trước bục sân khấu, giọng trầm ấm vang lên, đủ để cả hội trường nghe thấy. Chúc mừng sinh nhật em, không hoa mỹ, không phô trương, chỉ vỏn vẹn 4 chữ, nhưng lại khiến trái tim Triệu Lệ Dĩnh run lên. Cô đã nghe vô số lời chúc trong đêm nay, nhưng câu nói ấy từ miệng anh lại có sức mạnh làm sống dậy cả một thời thanh xuân đã qua. Không khí trở nên tĩnh lặng, những đồng nghiệp từng biết chuyện tình của họ cũng khẽ thở dài. Có người lén lau nước mắt, bởi khung cảnh này quá sức chạm vào lòng người. Triệu Lệ Dĩnh cố giữ bình tĩnh, nở một nụ cười nhẹ. Cảm ơn anh, Phùng Thiệu Phong. Đó là lần đầu tiên sau nhiều năm, cô gọi tên anh trước công chúng. Trong khoảnh khắc ánh mắt giao nhau, ký ức ùa về như thước phim quay chậm. Này họ lần đầu gặp nhau trên phim trường Vương quốc phụ nữ, anh mang món quà nhỏ đến chào hỏi. Những buổi hẹn hò giản dị, đi ăn hàng quán ven đường, ngồi trò chuyện đến khuya. Lời hứa anh từng thì thầm, anh sẽ che chở cho em, chỉ cần em là chính em. Và cả ngày họ quyết định nắm tay nhau đi đến hôn nhân, dù biết phía trước đầy thử thách. Tất cả hiện lên rõ ràng, khiến cả hai như nghẹt thở. Không chỉ đến tay không, Phùng Thiệu Phong còn mang theo một món quà. Anh ra hiệu cho nhân viên phục vụ, rồi một chiếc hộp gỗ tinh xảo được mang ra. Anh mở hộp, bên trong là một chiếc vòng cổ bạch kim, gắn viên ngọc trai trắng thuần khiết. Đây là món quà anh đã chọn từ rất lâu. Anh nghĩ, hôm nay ngày sinh nhật em là lúc thích hợp nhất để tặng. Triệu Lệ Dĩnh thoáng run tay khi nhận lấy, cô không biết nên từ chối hay nhận lời. Cuối cùng, cô khẽ gật đầu, đặt vòng cổ vào lòng bàn tay như giữ gìn một mảnh ký ức. Khán phòng im phăng phắc, chỉ còn tiếng máy ảnh và những ánh mắt dõi theo. Một số fan xúc động đến rơi nước mắt, họ không ngờ được chứng kiến khoảnh khắc này. Những dòng bình luận trực tiếp trên mạng xã hội lập tức bùng nổ. Trời ơi, Phùng Thiệu Phong đến thật kìa. Ánh mắt anh ấy nhìn Triệu Lệ Dĩnh, không lẫn đi đâu được. Liệu đây có phải tín hiệu họ sẽ tái hợp? Không khí trở nên nghẹn ngào nhưng cũng tràn đầy hy vọng. Sau khi cắt bánh kem, Phùng Thiệu Phong bất ngờ xin vài phút để phát biểu. Anh cầm micro, giọng chậm rãi, có thể nhiều người sẽ bất ngờ khi thấy tôi ở đây. Thật ra, tôi đến không phải để làm náo loạn mà chỉ muốn gửi lời chúc đến một người từng là một phần rất quan trọng trong cuộc đời tôi. Chúng tôi có thể đã đi những con đường khác nhau, nhưng tình cảm dành cho cô ấy, sự trân trọng, biết ơn và ngưỡng mộ sẽ không bao giờ mất đi. Cả hội trường lặng thinh. Triệu Lệ Dĩnh nghe xong, khóe mắt ướt nhòa, cô không đáp lại, chỉ cúi đầu thật sâu như một lời cảm ơn thầm lặng. Tiệc sinh nhật kết thúc trong bầu không khí đặc biệt. Ai cũng biết, sự xuất hiện của Phùng Thiệu Phong đã biến buổi tiệc này thành sự kiện khó quên. Khi mọi người ra về, Triệu Lệ Dĩnh vẫn đứng lặng nhìn theo bóng dáng anh rời đi. Bóng dáng ấy, dù đã xa, nhưng vẫn khắc sâu trong tim cô như một mảnh ký ức không thể xóa nhòa. Sự xuất hiện bất ngờ của Phùng Thiệu Phong không chỉ khiến buổi sinh nhật của Triệu Lệ Dĩnh trở nên đặc biệt, mà còn một lần nữa khẳng định tình yêu từng có thật, chưa bao giờ biến mất. Nó có thể thay đổi hình dạng, nhưng luôn tồn tại dưới dạng trân trọng và thương nhớ. Đối với khán giả, đó là khoảnh khắc minh chứng rằng, đôi khi những gì đã qua không hẳn là kết thúc, mà là một chương mới, một kỷ niệm đẹp để mãi nhớ về. Chỉ sau một đêm, cái tên Phùng Thiệu Phong Triệu Lệ Dĩnh leo thẳng lên top tìm kiếm của Weibo.
Douyin, WeChat, các trang báo lớn đồng loạt giật tít. Phùng Thiệu Phong bất ngờ dự sinh nhật Triệu Lệ Dĩnh, tín hiệu tái hợp. Khoảnh khắc nhìn nhau của cặp đôi khiến khán giả rơi nước mắt. Tình cũ không rủ cũng đến, chuyện gì đang xảy ra giữa họ. Cư dân mạng thì bàn tán rôm rả, một bên tỏ ra phấn khích, cho rằng đây là cơ hội để họ hàn gắn, một bên lại hoài nghi, cho rằng tất cả chỉ là một màn kịch của showbiz để tạo độ hot. Nhưng dù đứng ở phe nào, không ai có thể phủ nhận ánh mắt Phùng Thiệu Phong dành cho Triệu Lệ Dĩnh trong buổi tiệc quá thật, quá chan chứa tình cảm. Ngày hôm sau, khi Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện tại sân bay để đi quay phim mới, cô lập tức bị phóng viên vây quanh. Cô có bất ngờ khi Phùng Thiệu Phong đến sinh nhật không? Hai người có còn giữ liên lạc? Liệu đây có phải là tín hiệu cho một sự tái hợp trong tương lai? Triệu Lệ Dĩnh chỉ mỉm cười, khéo léo đáp, đó là một ngày đặc biệt, tôi cảm ơn tất cả mọi người đã đến chúc mừng mình. Câu trả lời nhẹ nhàng, nhưng không hề phủ nhận, chính sự im lặng ấy lại khiến dư luận càng thêm tò mò. Trong khi đó, Phùng Thiệu Phong cũng trở thành tâm điểm. Một phóng viên bắt gặp anh rời khỏi một quán cà phê, khi được hỏi về sự kiện hôm qua, anh dừng lại, nở nụ cười điềm đạm, tôi đến chỉ để chúc mừng sinh nhật, những gì còn lại, xin hãy để thời gian trả lời. Câu nói ngắn gọn, nhưng đầy ẩn ý, nhiều người cho rằng, đó là cách anh thừa nhận tình cảm trong lòng vẫn chưa hề nguội lạnh. Đêm hôm đó, một mình trong căn hộ yên tĩnh, Triệu Lệ Dĩnh ngồi trước gương, tháo chiếc vòng cổ ngọc trai mà anh tặng, cô khẽ chạm vào nó, trong lòng ngổn ngang, anh ấy đến chỉ vì muốn chúc mừng, hay còn điều gì khác? Còn Phùng Thiệu Phong, ở phía bên kia thành phố, cũng chẳng thể ngủ. Anh ngồi nơi ban công, rót một ly rượu vang, nhìn ánh đèn xa xa. Trong đầu anh chỉ hiện lên khoảnh khắc cô đứng trên sân khấu, rạng rỡ nhưng cũng mong manh. Anh nhớ lại câu hỏi mà nhiều lần muốn thốt ra, liệu em còn dành chỗ cho anh trong trái tim? Trong cuộc sống thường nhật, cả hai vẫn giữ liên lạc vì con trai. Cậu bé ngây thơ, hồn nhiên, luôn là niềm tự hào của cả hai. Có lẽ chính con trai là sợi dây gắn kết mà dù thời gian có kéo xa đến đâu cũng khó lòng cắt đứt. Nhiều fan tinh ý nhận ra, việc Phùng Thiệu Phong công khai đến dự tiệc sinh nhật không chỉ là một hành động xã giao, mà còn như một bước tiến, một tín hiệu rằng anh muốn con trai lớn lên trong một bầu không khí có cả cha lẫn mẹ bên cạnh. Khắp các diễn đàn, hàng nghìn lời chúc gửi tới, mong hai người hạnh phúc. Dù là bạn bè hay vợ chồng, đã từng yêu thật lòng thì không bao giờ mất đi. Hy vọng một ngày nào đó họ sẽ quay về bên nhau, chỉ cần họ hạnh phúc, chúng tôi sẽ ủng hộ. Dù chưa có lời xác nhận nào, nhưng rõ ràng buổi sinh nhật ấy đã để lại một cột mốc mới trong hành trình quan hệ của họ. Cuối cùng, câu hỏi được đặt ra, liệu buổi tiệc sinh nhật chỉ là một kỷ niệm hay sẽ trở thành điểm khởi đầu cho một chương mới? Câu trả lời chưa ai biết, nhưng một điều chắc chắn, trong mắt Phùng Thiệu Phong, Triệu Lệ Dĩnh vẫn là người phụ nữ anh trân trọng nhất. Còn trong lòng Triệu Lệ Dĩnh, sự xuất hiện bất ngờ ấy đã gieo lại một hạt giống của niềm tin rằng tình yêu, nếu từng chân thành, có thể nảy mầm thêm một lần nữa. Buổi sinh nhật của Triệu Lệ Dĩnh không chỉ đơn thuần là ngày vui cá nhân mà còn trở thành tâm điểm của hàng triệu trái tim, bởi sự xuất hiện của Phùng Thiệu Phong đã biến nó thành một câu chuyện tình cảm động, để lại dư âm lâu dài, mở ra hy vọng cho một ngày mai, nơi quá khứ và hiện tại có thể gặp nhau lần nữa.